Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha các bạn ơi. Và hôm nay mình sẽ quay đến cho các bạn về những cái xe này các bạn nha. Trời ơi, bữa mình qua mình đã quay đến các bạn tôi vắng chưa các bạn ơi. Trời, không biết thanh niên nào mới chơi xong các bạn ơi, làm những cái xe nó bay khắp nơi luôn các bạn ơi. Nên bây giờ mình sẽ quay đến cho các bạn xem về những chiếc xe này ở đây nha các bạn nha. Đó, cực kỳ đẹp luôn các bạn ơi. Wow, có nhiều xe nằm đây các bạn ơi. Nên hôm nay mình sẽ quay đến cho các bạn cùng xem nha. Mình sẽ quay từ phía ngoài này vô phía trong này nha các bạn nha. Đây, chiếc xe này trước đi các bạn ơi. Wow, một em xe đầu tiên nha các bạn nha. Em xe này em xe gì đấy trời, các bạn biết không? Đây là một em xe cần cẩu nha các bạn nha. Đây các bạn đợi xíu để mình dơ cái cây này cho nó cao lên các bạn nha. Nó lúc mà dơ lên nó hơi bị lắc lắc, các bạn thông cảm cho mình nhá. Đây đây, đây. Wow, đẹp quá bạn ơi. Đây mình sẽ qua để cho các bạn xem chiếc xe này nha, là một em xe cần cẩu. Wow, đẹp quá các bạn ơi. Đây là em xe cần cẩu xúc cát nha các bạn nha. Wow, mà em xe cần cẩu siêu bự siêu khổng lồ luôn bạn nè. Đó, có một anh tài xế ở đây luôn nha các bạn nha. Chúng ta dùng chiếc này mà đi xúc cát là y bài các bạn. Xúc cát, xúc cát, xúc cát nha các bạn nha. Wow, cực kỳ đẹp luôn nha các bạn. Đó, bánh xe thì siêu bự luôn bạn ơi. Bánh xe này siêu bự, xoay siêu mượt luôn. Wow, đẹp quá các bạn ơi. Đây. Bạn thấy đẹp không? Quá đẹp luôn nha các bạn. Rồi, giờ tiếp tục đi tìm xe nào tiếp theo các bạn ơi. Rồi, xe này mình cho nằm dưới này nha các bạn nha. Rồi, lấy cỏ đè lên nè các bạn. Wow, đi tìm xe tiếp theo các bạn. Đi thôi các bạn ơi. La con mèo. Ui, đây các bạn ơi. Đây tới xe tiếp theo này các bạn ơi. Lẹ quá. Đây, một em xe này là em bạn biết em xe gì không? Đây là một em xe xe gì các bạn? Xe cứu hỏa nha các bạn nha. Wow, một em xe cứu hỏa màu màu đỏ đấy các bạn ơi. Đây em xe cứu hỏa này là vừa có cứu hộ luôn nha các bạn nha. Thuộc cái cần này dơ lên cao để cứu hộ những người gặp nạn trên cao nha các bạn nha. Quá nó xịn sò luôn các bạn ơi. Em xe này chúng ta có 6 cái bánh nha các bạn. Ui, đẹp quá các bạn ơi. Đây các bạn thấy đẹp không? Mình thấy cực kỳ là đẹp luôn nha các bạn nha. Mỗi cái bánh đều có chiếc xe đều có công năng riêng, và xe này có cả cầu thang luôn các bạn ơi, để leo lên luôn nha các bạn. Wow, hay quá các bạn ơi. Đó, xoay. Wow, có 6 cái bánh luôn các bạn nha. Rồi, để em xe này nằm đây các bạn ơi. Rồi, đi tìm xe tiếp theo rồi các bạn ơi. Không biết cái này có nữa các bạn ơi. Wow. Ê, ở đây có chiếc xe nữa các bạn ơi. Đây, một em xe nữa nha các bạn nha. Wow, em xe này là em xe gì đấy trời? Ồ, em xe này là một em xe gì các bạn? Đây là một em xe bồn nha các bạn nha. Đây, một em xe bồn chở xăng. Kiểu dáng cực kỳ đẹp luôn các bạn nha. Đây các bạn thấy này, đây có cái bình xăng các bạn nha. Đây bình xăng các bạn này, thấy không? Các bạn nhìn này. Nó đây là nó có cái thuốc các bạn ơi, là cắm hút thuốc các bạn nha. Hút thuốc mà để gần bạn nó cháy đó các bạn. Đó, bạn có thể vặn được cái này luôn nha các bạn. Siêu xịn. Trước cái xe đầu xe màu đỏ này, bíp. Đây con khói luôn nha các bạn nha. Wow, xe xịn sò quá các bạn ơi. Bánh xe thì xoay cực kỳ lẹ luôn. Đinh. Đây, kiểu dáng cực kỳ đẹp luôn nha các bạn nha. Nè, chạy thôi. Đinh. Ô các bạn ơi, ở đây có chiếc xe nữa các bạn ơi. Trời ơi, chạy nửa tiện đây có chiếc xe các bạn ơi. Thôi để xe này lại cho cũ đi. Đó, bây giờ mình qua chiếc này nha các bạn nha. Wow. Ở đây mình có chiếc xe này các bạn ơi. Trời ơi, không biết chiếc xe này không biết ai làm đây nè các bạn ơi. Trời ơi, chiếc xe đẹp quá các bạn. Wow, em xe máy xúc nha các bạn nhé. Ui, mới giờ lên rớt cái này rồi các bạn ơi. Đây để mình gắn lại đây nha các bạn nha. Trời ơi, rớt cái máy xúc này các bạn. Xe này máy xúc mà rớt cái máy xúc rồi. Đây, để mình gắn cái máy xúc vô lại nha các bạn nha. Một em xe máy xúc màu đỏ, lộn, màu xanh nha các bạn nha. Wow, cực kỳ đẹp luôn này các bạn. Em xe máy xúc màu xanh nước, màu xanh lá nha. Win màu đỏ này. Nè, xoay thì cực kỳ mượt các bạn nha. Xúc cát nha các bạn nha. Wow, cái này chúng ta có thể thụt dài được luôn nè các bạn ơi. Đó, thấy không? Thụt dài được luôn nè. Đây, vô được luôn nè các bạn. Đây,
Tài xế chúng ta sẽ ngồi ở đây các bạn nha, và một người ngồi ở đây các bạn nha. Wow, quá là ok luôn các bạn ơi. Chúng ta có thể dùng chiếc này mà đi xúc cát đó, cực kỳ ngon lành các bạn nha. Xe này mà đi làm thì y bài luôn các bạn. Đây các bạn thấy đẹp không, mình thấy cực kỳ là đẹp luôn các bạn ơi. Wow, rồi dùng xe này nằm đây luôn đi. Rồi tìm chiếc xe tiếp theo đi các bạn ơi. Là ui, để chúng ta có chiếc xe đây nữa đấy các bạn. Wow, một em xe gì đây? Xe này giống như xe chở thú các bạn ơi. Đây nó có cái rọ này các bạn ơi, giống như là để mình đi chở thú, chở đồ nha các bạn nha, vẫn đều được luôn nha các bạn nha. Wow, đỉnh quá các bạn ơi. Đây, siêu đỉnh luôn nha các bạn nha, siêu đẹp luôn. Đây, xe chúng ta có màu đỏ đó các bạn ơi, màu đỏ này, bánh thì màu vàng nha các bạn nha. Đây có cả cái chuồng này luôn nè các bạn. Xe này mà chơi là y bài luôn các bạn ơi, kiểu dáng thì rất là đẹp luôn nha các bạn. Đó, xoay bánh thì xoay rất là lẹ luôn, đó, chúng ta có thể mở cái này ra được luôn nè các bạn. Đây là cái chuồng này là chúng ta cũng có thể mở ra được các bạn ơi, mở bự ra được luôn các bạn. Đây các bạn thấy không, đó, mở bự ra được luôn nha. Rồi gắn lại đi các bạn ơi. Chuồng này rất là tiện lợi luôn nha. Đó, mở ra rất là dễ dàng. Đây, quá là đẹp luôn nha các bạn nha. Rồi dùng cái xe đây các bạn ơi, đi tìm tiếp các bạn. Wow, đây có một chiếc xe ben đó các bạn ơi. Đây, wow, một em xe ben màu vàng. Wow, xe ben này đẹp quá các bạn ơi. Xe ben này có cả ống khói luôn nè các bạn. Ồ, xe ben này xe ben đổ đất các bạn nha, có một cam màu vàng mà có 4 cái bánh luôn nè. Đó, quay ở trước chúng ta có cả cái còi luôn nha các bạn nha. 4 cái bánh này chạy rất lẹ bạn ơi. Din. Không biết sao lại nằm ở đây luôn các bạn ơi. Các bạn không? Đó, xoay cũng cực kỳ là lẹ luôn nha các bạn nha. Một em xe nữa nằm ở đây. Wow, không biết sao tiện nằm ở đây luôn các bạn ơi. Nằm đây thì cho nằm đây luôn đi nha các bạn nha. Ngại luôn đi. Wow, hay quá các bạn ơi. Wow, để chúng ta có em xe gì đây các bạn. Đây, một em xe một em xe trộn bê tông này các bạn ơi. Đây, một em xe màu vàng các bạn nha, xe màu vàng trộn bê tông. Wow, đẹp quá các bạn. Đây, em xe trộn bê tông màu vàng các bạn nha. Xoay, cái này cũng có thể xoay được luôn nha các bạn nha. Đó, quá là ok luôn các bạn, quá đẹp luôn. Đó, kiểu dáng thì cực kỳ bắt mắt luôn nha các bạn nha. Đó bạn thấy không? Đó, xoay in. Wow, mặt robot này. Hello các bạn, xem đăng ký chia sẻ mình nha. Wow, đã quá các bạn ơi, đẹp quá, cho làm luôn. Ui, để chúng ta có em xe cần cẩu nữa các bạn ơi. Đây, một em xe cần cẩu xúc cát này các bạn. Wow, xe này đi xúc cát là y bài luôn nha các bạn nha. Đây, một em xe màu vàng các bạn ơi. Xe cần cẩu xúc cát màu vàng, các bạn có thể xoay được luôn nha các bạn nha. Đó, cực kỳ là đẹp luôn nha các bạn. Dơ lên. Wow, xịn xò quá các bạn ơi. Đây, để xe vậy, xe chúng ta có ống khói luôn các bạn nha. Wow, để có một anh người nhện này các bạn ơi. Đây, người nhện cho nằm trong cây luôn đi. Người nhện cho bu lên cây nè. Bu lên cây luôn nha các bạn. Thôi, vì ở đây thì mình xin kết thúc ở đây nha. Thôi mình xin chào và hẹn các bạn nha. Hẹn các bạn vào những clip tiếp theo của mình. Bữa sau cùng đi tìm xe tiếp với mình cho các bạn nhé. Bye cho các bạn. Hẹn các bạn đi những tiếp theo.